Xin chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Ki. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau học tiếng Anh qua ca khúc Umbrella, chiếc ô, chiếc dù, một bài hát rất là đáng yêu đến từ giọng ca Rihanna. Và không biết với các bạn sao, nhưng mà với Ki thì đây là một trong những bài hát đầu tiên đưa Ki đến với cả nhạc Âu Mỹ và đưa Ki đến với cả giọng ca của Rihanna. Đến bây giờ thì vẫn là một trong những bài hát ưa thích nhất của Ki luôn. Và hôm nay thì chúng ta sẽ hát ở giọng đô trưởng, bài hát siêu là dễ hát luôn. Nhưng mà Ki sẽ vẫn hát trước các bạn nghe một lượt cái phần lời một, in case là một số bạn chưa nghe bài này bao giờ. You have my heart and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took a note, I'ma stick it out to the end. Now there's raining more than ever. Know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, Hay quá. Rồi, nào bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu luôn. Đừng quên comment, chia sẻ với Ki nhớ cảm nhận cũng như là share video này cho nhiều bạn bè của mình cùng biết, cùng vào học nhá. Đó, bây giờ thì Ki sẽ hát lại các bạn nghe trang đầu tiên này. You have my heart and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. You have my heart. Anh đã có trái tim này của em rồi. And we'll never be worlds apart. Và chúng mình sẽ chẳng bao giờ rời xa, chẳng bao giờ xa cách cả. Maybe in magazines. Có chăng nếu có xa nhau thì cũng chỉ ở trên những trang tạp chí mà thôi. But you'll still be my star. Nhưng anh sẽ vẫn là vì sao của em, vẫn là ngôi sao lấp lánh của em. Đáng yêu quá. Nào, chúng ta có từ heart. Lần trước là lần 1001, còn đây sẽ là lần nhắc 1002. Nhớ là đây là âm R, đừng đọc là hurt. Ví dụ tiêu đề My Heart Will Go On, ca khúc của Celine Dion chẳng hạn, thì đừng đọc là My Heart Will Go On nhé. Heart, heart, âm R. And will, chỗ này lưu ý này. Will, will, never be worlds apart. Mình nói worlds apart, worlds apart. Đây là một cụm từ rất là hay, các bạn ghi chú xuống giúp Ki nhé. Nó nghĩa là xa cách. Worlds apart, worlds apart. Yeah. Maybe in magazines, số nhiều này. Magazines, but you, mình nói but you'll still be my star. Thôi, nào, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau hát luôn này. Hai và You have my heart and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Quá đơn giản đúng không nào? Thử nhanh hơn một chút nhá. Hai ba. You have my heart and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Amazing. Và hình như là nhạc tương tự như vậy cho trang tiếp theo này. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because baby, 'cause in the dark, anh yêu à, bởi vì khi ở trong bóng tối, you can see shiny cars. Anh không thể nào nhìn thấy được những chiếc ô tô hào nhoáng, những chiếc ô tô đang kiểu như là bóng loáng lên ha. And that's when you need me there. Và khi đó, anh cần tới em. With you, I'll always share. Cùng anh, em sẽ luôn luôn sẻ chia, san sẻ. Bởi vì gì thì là đoạn đằng sau. Cousin, mình nói này, cousin the dark. À, nhớ là âm R ở đây nhá. 'Cause in the dark, you can see shiny cars. Số nhiều. That's when you need me there. Lưu ý đặt lưỡi này. The, that. Đó.
When you need me there, with you nói, with you I'll, đây chỗ này mình nói nữa, I'll always share. Thì chỗ này bình thường mình sẽ đọc là always với âm z ở cuối nữa, nhưng mà vì lúc sau này nó là cái từ share, nó cùng một nhóm với nhau, nên nó khá là khó để có thể đọc là I'll always share. Vậy mình có thể nuốt cái âm z này đi và hát thành là I'll always share. Vậy thôi. Because nào chúng ta hát hả? Baby, 'cause in the dark you can't see shiny cars, and that's when you need me there, with you I'll always share. Nhanh hơn. Hai và. Baby, 'cause in the dark you can't see shiny cars, and that's when you need me there, with you I'll always share. Done. Và because sang đoạn sau này. Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend, took an oath I'm stick it out to the end. Hay ơi là hay luôn ý. When the sunshine we shine together, khi mặt trời tỏa sáng, chúng ta tỏa sáng cùng với nhau. Told you I'll be here forever. Em đã nói rồi, em sẽ mãi mãi ở đây. Said I'll always be your friend. Đã nói rằng em sẽ mãi mãi là người bạn của anh. Took an oath. Đã thề rồi, I'm stick it out to the end. Và cho đến tận cuối cùng thì em sẽ giữ lời thề đó. Thì ở đây chúng ta có một chút cái phần ngữ pháp ấy. Đáng lẽ chỗ này nó phải là shines, chưa động từ, bởi vì sun thì là ngôi thứ ba số ít rồi. Nếu mà đúng là mình phải thêm chữ s vào đây nhỉ. Told you I'll be here forever, said I'll, nói, always, à chỗ này nói nữa, said I'll always be your friend, took an oath, chỗ này mình nói này. Và từ oath có thể là mới với các bạn, comment xuống giúp Ki nhé. Nó có nghĩa là lời thề nhỉ. Took an oath, I'm stick, I'm a stick it out, nối này, stick it out to the end. Chỗ này mình cũng có thể nối, took an oath, stick it out to the end. Và nhớ là đây là the end, chứ không phải là the end nhá, the end. Rồi, nào bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau hát. Và các bạn nhớ là nó có một chút cái từ because ở trang trước này nhá. Because, hai và. Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend, took an oath I'm stick it out to the end. Rồi nhanh hơn. Hai ba. Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever, said I'll always be your friend, took an oath I'm stick it out to the end. Rồi nhạc tương tự như vậy cho trang tiếp theo của phần điệp khúc này. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella, Ella, Ella, A, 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 under my umbrella, Ella, Ella, A, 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 A. Now that it's raining more than ever. Nào bây giờ thì trời đang mưa, mưa như chưa từng mưa nhiều đến thế ha. Know that we'll still have each other. Biết rằng chúng ta sẽ mãi có nhau. You can stand under my umbrella. Anh có thể đứng ở đây dưới chiếc ô của em, và giống như là em sẽ che chở, sẽ bảo vệ anh trước những cái giông tố của cuộc đời ha. Rồi chúng ta có that. Now that it's, nhớ nhá, that it's raining more than ever. Thì chỗ này mình nối và nghe nó giống hệt từ never luôn, đúng không? Than ever. Know that we'll still have each other. Hai nối âm này. Have each other. Have each other. You can stand under my umbrella. Umbrella cho âm số 2 nhá. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, A, A. Nào, hả? Hai và. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella, Ella, Ella, A,
Under my umbrella, Ella, Ella, vậy là cái đoạn này hình như là được lặp lại hai hay là một hay hai lần gì đó, thì không nhớ lắm. Chúng ta hát nhanh hơn. 2, 3. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella, you can stand under my umbrella, Ella, Ella, under my umbrella, Ella, Ella, Vậy là xong, chúng ta đã vừa cùng nhau học xong phần lời 1 rồi đấy. Nào bây giờ thì chúng ta chuyển sang phần lời 2 này. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. These fancy things, những cái điều hào nhoáng này, những cái điều hoa lệ này, will never come in between, sẽ chẳng bao giờ có thể xen vào được giữa đôi ta. You're part of my entity, anh là một phần trong sự tồn tại của em, here for infinity, và ở đó cho mãi mãi đến vô tận, hoặc là mình có thể dịch là và điều đó là mãi mãi rồi. Chúng ta có từ infinity là kiểu như vô tận, vô cực ấy, ha, infinity. These fancy, fancy là kiểu kiểu như hoa lệ, ha, hoa mỹ. These fancy things, chỗ này nó hơi xoắn một chút, các bạn lưu ý nhé. Từ these, đặt lưỡi này, thing cũng vậy. These fancy things, these fancy things, số nhiều. Will never come in nổi between, you're part of nổi entity. Chỗ này mình có thể đọc entity hoặc là entity, right? Entity. Here for infinity, infinity cũng vậy, infinity hoặc là infinity. Vậy thôi, rất là đơn giản. Nhạc thì tương tự rồi, chúng ta hát nè. 2, 3. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. Nhanh hơn nào. 2, 3. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. Cool. Và sau đó là đến trang cuối cùng này. Kì hát các bạn nghe. When the world has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because đó, thì cái phần này nó chỉ hơi khác phần lời 1 một chút xíu ở câu mend your heart này thôi. Khi mà những cái mâu thuẫn cuộc sống trở nên khó khăn khắc nghiệt, và khi mà cuộc sống ném cho ta những cái sự lựa chọn. If the hand is hard, cụm the hand này nó nhắc đến cái việc là những cái quân bài ở trong tay mình. Đấy nhá, khi mà thế giới chia những quân bài, nếu như những quân bài trong tay ấy là những bài xấu, together we'll mend your heart, thì cùng nhau chúng ta sẽ dùng cái con tim này, trái tim này, tình yêu này để có thể thay đổi cái vận mệnh của mình. Đó. Thì đấy là cái ý nghĩa nó hơi kiểu fancy, hơi hoa mỹ một chút. When the world has took its part, mình nói này. Alo. Took its part. When the world has dealt, nói dealt its cards, số nhiều. If the hand is hard, together we'll mend your heart. Vậy thôi, nào, mình hát. 2, 3. When the world has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Thì các bạn lưu ý ở đây, như Kỳ đã nhắc, chúng ta có từ heart, nó hơi luyến. Kỳ chú thích này, đây là luyến nha, nó gồ ghề một chút, chứ nó không có bình thường mà heart như vậy. 2, 3. When the world has took its part, when the world has dealt its card, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Đó, nhanh hơn nào. 2, 3. When the world has took its part, when the world has still its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart.
because. Đó, và lại quay trở lại đoạn When the sunshine, we shine together. Đó, vậy là chúng ta đã vừa học xong cả phần lời 1 và phần lời 2. Trước khi mà chúng ta cùng nhau hát lại cả bài á, các bạn comment xuống giúp Ki tên của ca sĩ được không? Tên Rihanna, để Ki biết là các bạn đã cùng với Ki học xuyên suốt một lượt cả bài nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ hát ha. Ready? Hai và You have my heart and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the world has took its part, when the world has still its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever. And said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, A, A, A. Under my umbrella. Ella, Ella, A, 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 A. Done! Vậy là chúng ta đã cùng nhau học xong một bài hát rất đáng yêu đến từ giọng ca Rihanna. Và Ki hy vọng rằng các bạn đã có những giờ phút thú vị, bổ ích và quan trọng nhất là vui vẻ cùng với Ki và âm nhạc của Rihanna. That's all for today and see you guys next time. Bye!